Bản tin ngày hôm nay sẽ bao gồm hai nội dung chính như sau. Quỹ đầu cơ tiền điện tử nổi tiếng Three Arrows Capital vừa bị tuyên bố vỡ nợ khoản vay trị giá hơn 670 triệu đô. Ngân hàng Cộng đồng New York trở thành tổ chức quản lý cho nguồn dự trữ USDC của Circle. Quỹ Three Arrows Capital được cho là đã vỡ nợ với khoản vay trị giá hơn 670 triệu đô bằng tiền số. Công ty môi giới tài sản kỹ thuật số Voyo Digital vừa đưa ra thông báo rằng quỹ Three Arrows Capital không trả được khoản vay 350 triệu đô bằng stablecoin được gắn với USD và USDC và 15.250 Bitcoin trị giá khoảng 323 triệu đô theo giá hiện hành. Các khoản trên được Voyo Digital cho vay trước đó nhưng không tiết lộ thời gian cụ thể. Cuộc khủng hoảng của Three Arrows Capital xảy ra sau nhiều tuần hỗn loạn trên thị trường tiền số, vốn đã xóa sổ hàng trăm tỷ đô của nhiều nhà đầu tư. Bitcoin và Ethereum đều đang giao dịch ở mức thấp, lần lượt quanh mốc 20.000 đô và 1.200 đô. Vốn hóa toàn thị trường tiền số luôn nằm dưới 1.000 tỷ đô, giảm mạnh so với khoảng 3.000 tỷ đô hồi tháng 11 năm 2021. Three Arrows Capital vẫn đang đối mặt với cuộc khủng hoảng tín dụng ngày càng trầm trọng hơn do áp lực xuống giá chưa có điểm dừng của tiền số. Trong khi đó, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed thể hiện quan điểm cứng rắn trong việc kiểm soát lạm phát tràn lan. Điều này càng là tin xấu cho tương lai của tiền số. Nằm trong hàng ngũ những quỹ đầu cơ tập trung vào tiền số lớn nhất thế giới, Three Arrows Capital đã vay những khoản tiền lớn từ nhiều công ty khác nhau và đầu tư vào nhiều dự án tài sản kỹ thuật số. Điều này làm dấy lên lo ngại về sự lây lan rộng trên toàn thị trường. Ngân hàng Cộng đồng New York trở thành tổ chức quản lý cho nguồn dự trữ USDC của Circle. Cột mốc đánh dấu lần đầu tiên một ngân hàng cộng đồng sẽ đóng vai trò là nhà giám sát tài sản cho một stablecoin. Ngân hàng Cộng đồng New York, một ngân hàng cộng đồng có trụ sở tại bang New York và có chi nhánh ở New Jersey, Florida và Ohio, sẽ đóng vai trò là đơn vị giám sát đối với một số tài sản dự trữ bảo chứng đằng sau stablecoin USD của Circle, nhà phát hành USDC. Bên cạnh đó, hai công ty cũng sẽ làm việc về các giải pháp tài chính chi phí thấp cho các cộng đồng chưa được phục vụ và không có ngân hàng. Quan hệ đối tác là một phần trong nỗ lực của Circle nhằm đưa các tổ chức tài chính không được đại diện vào thị trường tiền mã hóa. Nhìn chung, USDC đã tự phân biệt mình với các đối thủ cạnh tranh stablecoin khác bằng cách thiết lập mối quan hệ chặt chẽ hơn với các ngân hàng truyền thống và luôn cực kỳ thận trọng trong việc lựa chọn tài sản dự trữ, chỉ nắm giữ tiền mặt bằng đô la và trái phiếu chính phủ Mỹ, trái ngược hoàn toàn với bức tranh u ám mà đối thủ Tether đang phải đối mặt. Do đó, USDC đã được tốc độ phát triển thần tốc, đẩy nguồn cung lưu hành hiện tại là 55 tỷ đô, áp sát với mốc 66,7 tỷ đô của Tether hiện tại. Vào tháng 4, Circle cũng đã thông báo rằng BNY Mellon, một trong những ngân hàng giám sát lâu đời nhất và lớn nhất Hoa Kỳ, cùng khối tài sản quản lý lên tới 45.000 tỷ đô, sẽ là đại diện giám sát chính cho các khoản dự trữ của USDC. Không những vậy, Circle còn sở hữu thêm một đại diện quản lý tài sản khác cho kho dự trữ tiền mặt của mình là tập đoàn tài chính lớn nhất thế giới BlackRock, nhà đầu tư quan trọng cho vòng gọi vốn 400 triệu đô của Circle vừa qua.